Xin chào các bạn. Ở đây thì mình vừa có một cái video mình vừa xuất ra từ Google Earth thì trông nó như thế này. Đến những cái video như này thường những cái video dạng thô để chúng ta lên After Effects và Premiere để xử lý về những cái video về địa lý, lịch sử và con người. Đấy, chúng ta có đang từ ngoài phóng vào và sau đó lại thu nhỏ ra. Đó. Thì cái này khi mình làm này thì mình phải trích xuất trên Google Earth trước, trích xuất cái video dữ liệu thô như này trước, để sau đó mình có làm những cái mũi tên này, những cái diện tích thay đổi này, nó xoay nó hiển thị lên này, để nó làm về những cái video về lịch sử và những cái video về địa lý thì cần phải xuất những cái dữ liệu thô như này trên Google Earth. Thì ở đây mình mình xuất cái video Google Earth đây, là mình xuất nó sẽ như thế này. Đó, thì làm sao để tạo được một cái video như thế này thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn với các bạn về cái cách mà xuất được một cái video nó ra dạng thô như này đó, để chúng ta làm tiếp vào những cái phần mềm tiếp theo. Ok, thì rất là đơn giản thôi các bạn. Chúng ta ở đây ví dụ như mình tạo ra một cái ấy đấy, mình tạo ra một cái folder mới như Earth này, tạo ra folder mới này, mình tạo ra folder mới này, N2 đi. Đây, thì ở đây mình tạo ra một cái folder mới thì nó như này. Thì điểm được mình thì cái vị trí đầu tiên ấy, chúng ta cố định camera của nó là chúng ta ấn vào cái Earth Attach này, cái Earth Plate này. Ở đây, ví dụ ở điểm này mình ấn vào đây, mình tạo cho nó ở cái vị trí đầu tiên, nó ở vị trí này, mình đặt nó là điểm P1 đây. Rồi, mình đặt nó là điểm P1 và sau đó mình tiến đến cái khu vực ở đây, mình đặt xuống đây là điểm P2. Xuống chúng ta phải xoay cái camera xuống những cái góc mà chúng ta ưng ý nhất, đúng không? Ví dụ như đây, mình xoay về Lăng Bác chẳng hạn, được chưa? Mình làm một cái video giới thiệu về Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh chẳng hạn. Đây, thì mình làm như này. Sau đó mình phải cố định cái vị trí mà đây nó như này, và vị trí này mình cho thêm một điểm nữa chẳng hạn. Đây mình đặt đây điểm P2 đi. Ok, mình đặt đây là điểm P2 này. Sau đó xuống đây, xuống đây đi, xuống đây mình đặt nó là điểm P3. P3 sẽ có cái hướng nhìn nó sẽ như thế này. Ok, và ví dụ như giới thiệu tiếp là cái Lăng Bác này nó cách Nam Định bao nhiêu km hoặc cách biên giới bao nhiêu km chẳng hạn, thì mình cần phải zoom to nó lại, cầm zoom nhỏ nó lại như vị trí như này, đúng không? Mình cần zoom nhỏ cái vị trí lại như này thì mình có đặt đây điểm P4 chẳng hạn. Đó, ví dụ như mình muốn làm cái đường line hoặc cái đường Saper, mình bảo là ở cái vị trí Lăng Bác này nó cách cái vị trí nào đấy ABC đấy trên bản đồ này khoảng bao nhiêu cây mét chẳng hạn, thì mình cần đấy. Thì sau khi mình tạo xong thì như thế này, các điểm nó như thế này, thì mình tạm ấn tắt cái video này đi. Mình ấn vào cái, sau đó mình tắt hết, mình tắt cái folder này đi, thì những cái điểm này nó không bị biến mất. Thì sau đó mình vào, mình bấm vào chức năng chọn vào cái folder mình vừa tạo ra này, mình ấn vào chức năng Play Tour trên Google Earth, thì lập tức Google Earth nó sẽ lưu cái nó lập tức ở Google Earth thì nó sẽ lưu cái, nó sẽ làm một cái video cho chúng ta từ những góc nhìn. Đây, mời các bạn cùng xem. Đó, zoom nhỏ lại như này, và sau đó nó sẽ xoay ra cái vị trí những cái điểm mà mình đã cài đặt sẵn là như nãy. Tại đây là Google nó đang render thì nó có vẻ hơi lâu. Đó, ra vị trí như này ạ. Sau đó mình làm thêm một số cái hiệu ứng vào, mình giới thiệu mũi tên, mũi tiếc, mình có cái bảng thông báo ngay bên cạnh đây là Lăng Chủ tịch như này ABC. Đấy, rồi cách ra là bao nhiêu mét. Đấy, như thế là chúng ta đã xong được một cái video Google Earth thoát ra cho chúng ta. Thì sau khi mà Google Earth nó làm cho chúng ta được đến đây rồi, thì chúng ta bấm vào cái ký hiệu server đây. Đó, chúng ta ấn vào cái ký hiệu server và mình ở đây mình đặt là video 2 chẳng hạn. Ok, mình đặt là video 2. Ok, và sau đó mình có cách nữa là mình sẽ xuất cái này nhá, mình xuất cái video này như thế nào nhá. Thì là các bạn vào đây, vào tool,
và các bạn chọn vào cái dự án này các bạn nhé, chọn vào cái folder này, các bạn vào tool. Không, tiếp theo là các bạn phải tắt cái đấy đi, tắt cái viên thanh ở dưới đây đi, rồi các bạn vào tool và các bạn chọn move maker. Đó là chúng ta chọn ở cái vị trí lưu dự án và chọn ở cái chất lượng chúng ta muốn lưu, thì tốt nhất chúng ta nên lưu ở chế độ 1080 thôi. Vì nếu mà lưu ở chế độ 4K thì thực sự là rất là nặng máy và gần như là rất là nặng máy, gần như đa số các máy nó không chạy được đâu. Thì chúng ta chỉ cần ấn Create Movie thôi. Ở đây mình tại vì mình chưa đổi tên, mình ví dụ đây mình đặt P2 đi. Đây, ở đây mình Create Movie. Thì sau khi máy nó sẽ render cho mình thì mình sẽ có kết quả đây như video ban đầu mình cho các bạn xem. Thì sau khi máy nó render xong thì ở đây thì render thì cũng không có gì cả, thì mình sẽ tắt, tạm dừng. Và như vậy là mình render xong thì mình sẽ có một cái video như này. Đó, mình sẽ có một cái video như này và mình sẽ mang vào After Effects và Premiere để mình xử lý tiếp. Đó, ok, vậy là mình đã hướng dẫn qua cho các bạn